Xin chào các bạn. Không biết có bạn nào mà làm kênh hoài mà không lên không? Tại vì vừa rồi trong một cái video mình chia sẻ về cái kinh nghiệm mà bật kiếm tiền sau khoảng hơn 1 tháng xây kênh đó, thì có một bạn có bình luận là không biết anh có bí kíp gì hay không, chứ kênh làm chủ đề chia sẻ các phương án thiết kế mà 5 tháng nay chưa video nào được viral. Video nhiều nhất được 3k view, còn lại cứ lẹt đẹt 100 view. Nản ơi là nản. Rồi thì sẵn đây là bạn có gửi kênh ở trên đây, thì mình có vào kênh của bạn là kênh Phú KTS Kiến trúc sư. Cùng chủ đề này thì mình sẽ feedback luôn kênh anh Quỳnh Thanh Tùng, tại vì cái này mình có hứa những kênh nào mà mình đưa tên lên trên đây là những kênh mà anh chị bình luận ở trên kênh của mình, và mình có hứa là sẽ review kênh đó. Và kênh Món Ngon Cao Liên, chị rất là dễ thương và bình luận của chị thật sự nó rất là chân thành luôn á mọi người, cho nên là mình cũng sẽ review trong cái clip này. Thì đa phần chúng ta làm kênh lâu lên là tại vì chúng ta không có hiểu một cái vấn đề khi mà làm kênh. Thứ nhất là về thuật toán, và cái thứ hai là về cái nhu cầu của khán giả, và mình sẽ giải thích cho các bạn kỹ lưỡng trong video này. Mình nghĩ là mọi thứ nó sẽ cụ thể hơn khi chúng ta bắt đầu từ cái lợi ích. Thì YouTube có lợi ích gì khi mà YouTube đề xuất kênh của chúng ta mà không phải là một kênh khác, hoặc là tại sao họ đề xuất kênh khác mà không phải là kênh của chúng ta? Vậy thì theo các bạn, YouTube kiếm tiền nhờ vào cái gì? Thì nay ai cũng biết rồi, YouTube kiếm tiền nhờ vào quảng cáo. Vậy thì để kiếm được nhiều tiền từ quảng cáo, YouTube nó phải có cái gì các bạn biết không? Là cái thời gian khán giả ngồi ở trên YouTube để xem quảng cáo. Tại vì người ta xem thì nó mới hiện cái quảng cáo được, chứ không có ai xem thì sao YouTube hiện quảng cáo được, đúng không? Để mình mở cho các bạn xem một cái này để các bạn sẽ dễ hình dung được. Là lúc mình làm chủ đề này mình đã lên mạng mình tìm lại cái data report social của Việt Nam năm 2024. Thì cái này được thống kê đến ngày 31 tháng 1 năm 2024, có nghĩa là trong năm 2023 nó chạy như thế nào thì là 2024 sẽ có báo cáo. Thì ở đây nó có một cái mục là các bạn, này là của Việt Nam nha, cứ cái nào mà có cái lá cờ là của Việt Nam hết. Thì ở đây là cái mục thống kê người dùng sử dụng internet như thế nào, và trong đây nó có một cái phần thông số, nó có nhiều lắm nhưng mà để mở đúng cái này cho các bạn. Đây, cái chỗ này tổng quan cái việc sử dụng internet của Việt Nam. Thì trung bình các bạn để ý ngay chỗ này nè, cái đồng hồ này nha. Thì trung bình một người Việt Nam là dành ra 6 tiếng một ngày, 6 tiếng 18 phút một ngày để mà lướt internet nói chung nha. Đây, cái con số này 6 tiếng một ngày, để trên ngay giữa màn hình cho các bạn dễ thấy. Thì trong cái 6 tiếng một ngày của một người đó thì họ làm cái gì ở trên mạng? Thì nó sẽ có một cái mục ở dưới đây là cái mục top website được đánh giá bởi công ty này. Thì một người sẽ dành ra 21 phút 37 giây để lướt YouTube một lần. Và một ngày có mấy lần thì hên xui. Per visit cứ là mỗi một lần vô nè, là per visit cứ là một lần vào YouTube thì trung bình sẽ lướt khoảng 21 phút. Vào mấy cái trang khác thì nó sẽ có rất là nhiều, mỗi cái là như 11 phút nè, 16 phút nè, 5 phút nè. Đây là được thống kê bởi công ty này. Ở dưới đây nó cũng một cái thống kê tương tự nhưng mà của công ty khác. Thì cứ mỗi lần mà lướt YouTube, một người lên YouTube lướt là 30 phút. Rồi những cái trang khác là 41 phút, 27 phút, 15 phút, 53 phút, 19 phút gì đó, rất là nhiều. Thì những con số này nó có thể là cái tính chính xác nó sẽ có cái sai số, tại vì người ta thống kê dựa trên những cái tiêu chí gì thì mình cũng không nắm rõ. Nhưng mà các bạn có thể hình dung là một ngày một người có 6 tiếng 7 tiếng gì đó đi, 5-6 tiếng 7 tiếng gì đó, đại loại vậy. Để mà lên mạng thì người ta sẽ dùng 20 đến 30 phút để lướt YouTube. Thì YouTube đang cạnh tranh với rất nhiều những trang khác về cái thời gian sử dụng của người dùng. Tại vì sao? Vì bây giờ mình lên YouTube thì YouTube hiện quảng cáo thì YouTube có tiền, đúng không? Nhưng mà nếu mình không lên YouTube, mình chuyển qua mình lên Facebook thì Facebook nó hiện quảng cáo thì Facebook có tiền. Cho nên là cái cạnh tranh của YouTube với những nền tảng khác là thời gian sử dụng của người dùng. Và cách YouTube dùng để
cạnh tranh với các nền tảng khác là tối ưu hóa cái thuật toán hiển thị, đưa những nội dung chất lượng đến với lại khán giả, đến với lại người dùng để giữ chân người dùng lâu nhất. Và làm thế nào YouTube biết được rằng nội dung nào chất lượng, nội dung nào không chất lượng? Thông qua một cái chỉ số duy nhất thôi các bạn, đó chính là thời gian xem trung bình. Thời gian xem trung bình hiểu đơn giản là vậy nè. Giữa hai cái video hay thì người ta coi nó lâu, cái video mà nó không hay thì người ta bấm vô người ta coi sơ sơ cái người ta thoát. Thì nói một cách dễ hiểu khác là bây giờ cùng là hai con gà nướng ở trên bàn, đúng không? Một con ngon, một con dở. Các bạn sẽ chọn con nào? Thì trên tinh thần là chắc chắn các bạn sẽ chọn cái con ngon, nhưng mà nếu lỡ các bạn chọn cái con dở nè, thì có phải các bạn cắn con cái là các bạn biết nó dở rồi đúng không? Là các bạn sẽ có thể bỏ luôn nguyên con gà đó cũng được nữa, tại vì nó dở ăn không nổi. Còn cái con gà ngon á, các bạn chỉ cần cắn trúng cái là các bạn biết con này ngon rồi, thì các bạn sẽ dành thời gian nhiều hơn để ngồi ăn hết cái con gà này, đúng không? Thì video nó cũng vậy, một cái video mà nó không hay á thì bấm vô coi chừng 5-7 giây, 10 giây là biết nó không hay rồi. Còn một cái video hay á thì bấm vô coi 5-7 giây là thấy nó hay rồi, đúng không? Ráng ngồi coi tiếp, coi cho nó hết cái video. Thì đó là cái cách suy nghĩ của thuật toán là hay thì coi lâu, mà không hay thì bấm vô là thoát. Thành ra các bạn sẽ thấy là trên video á, đây nè, cụ thể thì đây là một cái phễu mà thống kê thời lượng xem trung bình. Và cái phễu này nó quan trọng lắm nha. Mình sẽ giải thích cho các bạn cụ thể hơn trong một cái video khác, tại vì cái này nếu mà giải thích đầy đủ nó rất là dài, và nó là nền tảng cho toàn bộ tư duy của mình khi mà làm YouTube. Ví dụ ở đây á là video của mình có thời lượng xem trung bình là 3 phút 58 giây. Có phải là 6-7 người giống như mình đó là có thể giúp cho YouTube giữ chân khán giả được khoảng 30 phút cho một cái lần lướt xem. Thay vì là nếu mà đề xuất những cái kênh mà có nội dung nó không hấp dẫn á, mà xem có 5 giây, 7 giây, 10 giây á, là phải đề xuất rất là nhiều kênh để giữ được như vậy. Mà chưa kể là nếu liên tục đề xuất những kênh có nội dung không hay, không hấp dẫn, không phù hợp với khán giả, thì người ta xem chừng 5-7 video, người ta thấy bữa nay sao thấy gì tùm lum tùm lá, mệt quá, người ta thoát khỏi YouTube và người ta đi xem những cái nền tảng khác hấp dẫn hơn. Thì vậy YouTube nó đâu có hiển thị được nhiều quảng cáo, và vậy thì sao nó có lời, đúng không? Vậy thì một cái câu hỏi đặt ra là một cái video thu hút khán giả là một cái video như thế nào, và làm thế nào chúng ta có thể tạo ra nó? Thì các bạn có thể nghe rất là nhiều định nghĩa khác nhau, nhưng mà nếu mà các bạn đang xem video của mình thì có thể nghe định nghĩa của mình tham khảo thêm. Thì hồi xưa khi mà mình làm YouTube, mình cũng đâu có biết video hấp dẫn là video như thế nào đâu. Mình chỉ đơn thuần là làm video đăng lên. Nhưng mà trong cái lớp học làm phim á, thì mình mới nghe được một cái khái niệm mới, mà mình sẽ đổi nó tí xíu để cho nó thành cái chữ video, tại vì người ta gọi là phim. Thì video nó là một cái sản phẩm nghe nhìn các bạn. Trong lớp đó định nghĩa là một sản phẩm nghe nhìn. Sản phẩm nghe nhìn là sao? Tức là một cái video nó chỉ có thể cung cấp thông tin cho chúng ta thông qua hai cái hình thức là hình ảnh và âm thanh, và tác động đến giác quan của chúng ta là cái giác quan là nhìn và nghe, cho nên gọi là sản phẩm nghe nhìn. Mình nghe xong mình thấy nó đúng, tại vì sao? Mình đâu có hửi được cái video nó có mùi gì đâu, nó có cái mùi cứt trâu hay là nó có cái mùi thơm nước hoa Pháp hay là nước hoa gì đó, đúng không? Chúng ta đâu có hửi được nó. Cái thứ hai, chúng ta cũng không có gọi là sờ được nó, coi nó kiểu mà nó láng mịn, nó có láng mịn hay không, hay là nó sẽ sần sùi giống như vậy. Là cái xúc giác của chúng ta không có sờ được vào cái video đó. Và cái thứ ba là chúng ta không có liếm được nó, gọi là ăn nó, coi nó có cái vị gì, chua cay mặn ngọt hoặc là đắng chát hay gì đó. Nhưng mà nếu mà các bạn liếm thử vào cái màn hình thì có thể các bạn sẽ có cái cảm giác tê tê, đó là liếm vô cái màn hình là bị điện giật các bạn. Cái video là một sản phẩm nghe nhìn, có nghĩa là chúng ta chỉ có thể tác động đến khán giả thông qua hai kênh, hai cái giác quan là nghe với nhìn, là thính giác với lại thị giác đó. Vậy thì một cái video tốt đối với mình đó là nó thỏa mãn hai thứ. Đầu tiên là chất lượng sản xuất, là phần nghe và phần nhìn nó phải tốt. Cái thứ hai là cái phần nội dung nó có giá trị. Thật ra mất một trong hai nó cũng được. Ví dụ như cái phần mà nghe nhìn cái sản phẩm mà quay dựng nó không tốt á, ví dụ như là các video về camera ghi lại cái tai nạn, ghi lại cái sự
trộm cướp vô nhà ngay chỗ cái camera ở trước á, thì người ta vẫn hiểu đây là mình đang cần cái thông tin, tức là cái nội dung ở bên trong nó có cái giá trị vào thời điểm đó đối với khán giả, thì người ta vẫn chấp nhận và người ta bỏ qua cái phần nghe nhìn. Nhưng mà ngược lại á, một cái sản phẩm quay dựng tốt mà nội dung nó không tốt thì nó vẫn rất là khó có lượt xem nha. Tại vì người ta bấm vô coi, người ta thấy ủa này có gì đâu, nhìn nó đẹp đẹp vậy thôi chứ có gì đâu. Đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào xem kênh thực tế. Thì dựa trên cái khái niệm mà một cái sản phẩm video tốt, mình sẽ góp ý cho anh chị có thể phần nào đó có thêm cái góc nhìn để cải thiện kênh. Như kênh của anh Phú kiến trúc sư, video của anh á, thì em có xem cái video này. Cái góp ý thứ nhất á, là anh làm video ngắn quá. Tại vì nếu mà người ta xem hết video của anh đi thì cái thời gian xem của kênh anh nó cũng chỉ giúp cho YouTube giữ cho người ta được 1 phút là một. Cái thứ hai á, là cái nội dung thông tin ở trong video nó còn thiếu rất nhiều. Thì cái này do là em có xây dựng một kênh về thiết kế xây dựng nội thất cho khách hàng, cho nên em có nghiên cứu chỗ này chút xíu và những cái nội dung trong đây nó đang bị thiếu như nào. Cái video này, nói riêng video này trước nha, mấy cái kia chưa xem. Thì video này á, là anh chia sẻ với khán giả về cái thiết kế căn nhà này. Nhưng anh chỉ đang liệt kê là cái căn nhà này anh thiết kế nó có cái gì thôi. Nó đang thiếu một số các cái thông tin, bao gồm là tại sao anh lại chọn cái thiết kế giống như vậy. Tức là cái tư duy trong quá trình thiết kế của anh dựa trên yêu cầu của chủ nhà là gì. Cái thứ hai á, là anh chia sẻ về giá tiền, nhưng anh không có chia sẻ về những cái vật liệu mà anh sử dụng ở trong đó. Và nếu trong trường hợp là muốn thay đổi vật liệu thì cái chi phí nó sẽ thay đổi như thế nào. Và thêm một cái nữa là cái mức độ thông tin ở trong đây nó còn thiếu rất là nhiều thứ. Và để cải thiện cái phần thông tin này á, thì anh có thể tham khảo một cái kênh nó tên là 40mm vuông, mm vuông chứ không có số 40, nhớ lộn. Thì kênh này về mặt nội dung thì em thấy nó khá ổn. Tại vì nó có video 300 mấy chục ngàn lượt xem nè, video 200 mấy chục ngàn nè, 130 mấy ngàn, 100 mấy ngàn. Ở đây á, là em sẽ không nói về cái tính gọi là chính xác của nội dung, tại vì mỗi người trong nghề người ta nghe người ta mới biết là những cái này nó chính xác hay không. Nhưng mà cái cách làm nội dung của kênh là với góc nhìn người làm nội dung thì em thấy nó ổn. Ở chỗ là thứ nhất, thời lượng là nó 12 phút mấy nè, 14 phút, 13 phút nè. Thì cái thời lượng này giúp cho YouTube giữ chân khán giả được lâu hơn, thì nó sẽ có cái thời gian xem trung bình khá cao. Cái thứ hai là giá trị thông tin ở trong đây nó chia sẻ cũng rất là nhiều thông tin cho một video. Tham khảo những cái thông tin vừa rồi, tương tự như kênh của anh Phú kiến trúc sư, thì anh Tùng còn bị thêm một số các cái vấn đề là kênh anh bị gọi là loãng về mặt nội dung á. Là anh có một số các video, ví dụ như video bên cánh đồng lúa nghe bà đọc giảng Quỳnh Thanh Tùng, thì đây thuộc về nhóm những video kỷ niệm. Thì em nghĩ anh nên lưu giữ nó ở một kênh khác. Còn kênh này đang là kênh về kiến trúc xây dựng, về giống như anh có để trên đây nè, đây là chia sẻ về homestay, farmstay, resort, khu du lịch sinh thái, vườn trái cây, quán cà phê sân vườn. Thì anh cần phải cụ thể thêm nữa là homestay là anh chia sẻ về cái kinh nghiệm xây dựng thiết kế, hay là anh chia sẻ về review homestay đẹp. Hai cái này khác nhau. Farmstay nó cũng vậy, resort nó cũng vậy, và khu du lịch sinh thái nó cũng vậy. Đây là những cụm từ lớn. Thì anh có thể cụ thể hóa những cái này là chia sẻ về cái kinh nghiệm thiết kế, xây dựng, sửa chữa homestay sao cho đẹp, sao cho thu hút được nhiều khách hàng. Nó sẽ cụ thể hóa hơn trên kênh của anh. Còn kênh thứ ba là kênh món ngon mỗi ngày cùng Cao Liên. Kênh của chị Liên á, bị một cái vấn đề về sản xuất là chị quay nó rung quá. Ví dụ như cái video này đi, đây mọi người có thể xem cái đoạn này. Thì cách sản xuất của chị nó đang chưa ổn. Cái thứ hai á, là cái máy khi chị quay á, nó bị đục. Thành ra là cái chất ảnh của chị nhìn nó cứ nhòe nhòe trắng trắng, là nó làm cho cái món này nhìn nó không có hấp dẫn. Đó. Thì em sẽ góp ý dựa trên hai cái phương diện nha. Một đó là chất lượng sản xuất, là thỏa mãn nghe nhìn, tức là con mắt nhìn nó phải đẹp và cái tai nghe nó phải đã trước. Thì video của chị quay nó bị đục. Cái thứ hai là cái cách quay của chị á, là quơ máy khá nhiều và nó làm cho người xem bị chóng mặt. Tức là cái này về hiệu ứng thị giác là máy quơ liên tục á, là người xem rất là dễ bị chóng mặt, và người ta sẽ có khuynh hướng thoát cái video của chị. Bên cạnh đó về mặt kịch bản á, thì
kịch bản của chị chưa thu hút là tại vì chị bắt đầu video là chị vào chị nấu luôn, và chị quơ cái góc máy của chị quơ khá nhiều. Thì để thành công người ta sẽ nghiên cứu kênh thành công, đúng không? Thì một trong những kênh mà gợi ý cho chị là kênh này thì kịch bản tốt nha, quay dựng tốt nha. Cái thành công của kênh này hiện tại là 1,77 triệu người đăng ký rồi đó. Thì kênh này có kịch bản tốt là người ta đưa cái sản phẩm cuối lên trước để mà khán giả thấy rằng cái món này ngon quá, rồi người ta mới có một cái lý do là người ta coi tiếp, coi làm sao để mà ra được cái món ngon giống vậy. Đó là cái phần về mặt viết kịch bản. Về mặt quay dựng thì kênh này cũng rất là chuyên nghiệp rồi, không có gì phải bàn hết. Nhưng mà có một cái ý em muốn chia sẻ với chị là thường thì không ai chuyên nghiệp được liền. Tại vì cái chuyên nghiệp này nó đòi hỏi về mặt thiết bị, về mặt kỹ thuật rất là nhiều. Thì chị xem vào cái video cũ nhất nè, là 6 năm trước thì cô Ba Bình Dương cũng khởi đầu với cái chất ảnh nó cũng tối màu nó cũng mờ mờ giống như cái kênh của chị đang làm đi. Nhưng mà người ta chịu khó, người ta nâng cấp từ từ, cải thiện từ từ. Thì cái ý em muốn chia sẻ với chị là khi mà chị muốn theo đuổi cái chủ đề này á, chị cần tìm hiểu nhiều hơn về các cái kỹ thuật quay dựng, với kỹ thuật đánh sáng như thế nào, và đặc biệt là đồ ăn á, là nó cần rất là nhiều ánh sáng thì nó mới lên cái màu đồ ăn thì nó đẹp. Đó, thì sẵn đang nói về cái phần chất lượng quay dựng thì kênh của anh Huỳnh Thanh Tùng và kênh của anh Phú Kiến Trúc Sư thì cái chất lượng hình ảnh và cái cách thu âm, cái cách thể hiện nội dung nó cũng còn đang khiêm tốn. Tại vì có thể là mọi người chưa quen, chưa cảm thấy thoải mái, hoặc là chưa có phương pháp. Giống như cái vừa rồi em có làm một cái video về kỹ năng nói khi mà làm trong cái việc làm video á, thì đó mới là một kỹ năng thôi. Còn cái việc là kỹ năng thể hiện trước ống kính như thế nào, những cái ngôn ngữ cơ thể của chúng ta như thế nào, nó tùm la, nó còn nhiều lắm những cái kỹ năng phụ để mà một cái video nó được hấp dẫn hơn và thu hút hơn. Trong nhất thời một video thì em cũng không thể nào chia sẻ được nó đầy đủ tất cả những cái kỹ năng đó. Nhưng mà bây giờ là YouTube nó có rất là nhiều nội dung rồi. Anh chị có thể nhớ một số những cái từ khóa. Đầu tiên là cách quay video sao cho hay, sao cho đẹp trước đi, rồi canh góc máy, canh bố cục, rồi cách đánh đèn. Đặc biệt là đối với các kênh nấu ăn á, là cần rất là nhiều đèn. Thì chị Cao Liên có thể gõ YouTube là cách đánh đèn video nấu ăn, thì sẽ có rất là nhiều kênh chia sẻ về cái vấn đề này. Cũng như là còn kênh của anh Tùng thì anh cũng có thể là tìm hiểu thêm về cách thể hiện trước ống kính, những cái ngôn ngữ cơ thể, những cái biểu cảm gương mặt sao cho video của mình nó thu hút hơn. Thì mình sẽ chia sẻ thêm với mọi người trong một cái video khác, là mình sẽ giải thích về cái phễu này nè, cái nguyên tắc vận hành của cái phễu này, và tư duy như thế nào khi mà đọc số liệu là mình thấy mình đang làm nó chưa ổn, hay là mình đọc vào là mình biết là mình làm vậy là được rồi. Nếu mà chưa ổn thì sửa những cái gì thì mình sẽ làm trong cái video khác để mà, và cái phần ảnh thu nhỏ nó cũng sẽ có trong đó luôn. Thì anh chị có thể đón xem cái video đó để mà cải thiện một chút về cái phần ảnh thu nhỏ của mình. Thì quay trở lại cái câu hỏi hồi đầu mà anh Phú kiến trúc sư có hỏi là bí kíp gì để mà làm kênh nó nhanh lên. Thật ra thì anh chị chỉ đang thấy rằng mình làm cái kênh này nó nhanh lên thôi, do là mình đã tích lũy đủ về gì, về kỹ thuật quay, kỹ thuật dựng, thiết bị. Mọi người thấy đâu phải tự nhiên đánh đèn được vậy đâu, và đâu phải có những cái thiết bị này đâu, nó phải có một cái quá trình tích lũy những cái đó. Bên cạnh đó thì mình cũng làm trong lĩnh vực viết nội dung nhiều năm rồi. Thì khi mình làm cái kênh này nó nhanh hơn, nhưng mà trước đó là mình đã bầm dập ở những cái kênh khác. Cũng có những kênh mình làm rất lâu nó không lên, thì mình mới hiểu ra được những cái điều này. Cho nên là anh chị có thể đang làm nó hơi chậm, do có thể đây là kênh đầu tiên của anh chị. Nhưng mà anh chị cần tìm một cái hình mẫu, cái tiêu chuẩn chất lượng ở trong kênh của anh chị về cái chủ đề đó, cái nội dung đó, và cho mình một cái lộ trình là phải học những cái kỹ năng gì, kỹ năng nói, kỹ năng thể hiện trước ống kính, kỹ năng quay, kỹ năng dựng để đạt được cái chất lượng đó. Còn nếu mà bản thân mình không học đó, thì phải tìm những ai có những kỹ năng đó để mà ráp vô cái team mà làm kênh cho nó hiệu quả, và phải làm những cái điều đó nó nhanh lên, cho mình một cái thời gian nó ngắn thôi. Để làm chi? Quay trở lại cái câu chuyện hai con gà. Bây giờ ở trên mạng người ta xem, người ta đâu có tốn tiền đâu, đúng không? Giống như hai con gà miễn phí. Thì cái nào tốn tiền thì khán giả còn kiểu là tiền nào của nấy,
Cái này trả tiền ít thì coi cái video nó bình thường thôi, trả tiền nhiều thì coi chất lượng như kiểu phim điện ảnh gì đó, bỏ ra 170 ngàn, 100, 200, 230 để mà đi xem phim rạp thì cái chất lượng sản xuất nó rất là cao. Nhưng mà với những cái sản phẩm, những cái nơi mà xem miễn phí như này á, thì cái gì miễn phí khán giả người ta đòi hỏi dữ lắm mọi người ơi. Tức là bây giờ nếu mà mình làm không tốt, không làm lẹ lên thì người ta sẽ chọn một cái kênh khác làm tốt hơn mình để người ta xem. Chứ người ta đâu có lý do gì để phải gọi là cố đấm ăn xôi, ngồi gọi là ráng gồng lên mà để xem một cái kênh nào đó mà nó không hấp dẫn đâu. Người ta đâu có bị ép là phải xem cái kênh đó, cũng đâu có bị ép phải xem cái video đó. Người ta được lựa, cho nên là giữa hai con gà là người ta sẽ luôn lựa cái con ngon hơn để ăn. Và thậm chí là giữa hai con gà ngon người ta còn lựa thêm cái con nào mà nó có cho thêm đu đủ, xôi rồi muối chấm rồi gia vị rồi các thứ. Nó có nhiều cái giá trị cộng thêm này lắm. Nhưng mà trong quá trình làm kịch bản thì mình sẽ từ từ mình chia sẻ mấy cái vấn đề mà lắc nhắc cộng thêm này cho mọi người. Thì đúc kết lại một chút xíu là để làm một cái kênh nó nhanh lên thì cần phải làm ra những cái video thật là tốt để mà giữ chân khán giả thật là lâu, giúp cho YouTube nó kiếm được nhiều tiền thì YouTube nó sẽ đưa cái kênh của chúng ta lên. Để có một cái video tốt thì có hai cái chính thôi là sản phẩm nghe nhìn tốt và chất lượng nội dung tốt, thì chỉ có vậy thôi. Và mọi người có thể dựa trên hai cái từ khóa này xem nhiều hơn ở trên YouTube về cách quay dựng thu âm sao cho tốt để nghe nhìn tốt, và cái cách viết kịch bản nội dung sao cho hấp dẫn khán giả, là sẽ tạo ra được một cái chất lượng nội dung tốt. Sắp tới thì mình cũng sẽ làm những cái đó, nhưng mà có thể là mình làm nó không kịp và nó không lẹ, và mọi người có thể chủ động để mà tìm từ những kênh khác. Cảm ơn mọi người đã xem đến hết video này. Mình thấy cũng hơi dài, nãy giờ mình nói quá trời quá đất, không biết mọi người nhớ gì không. Nếu mà không nhớ bình luận cho mình biết để mình nói lại nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.